Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ đối với các bạn công thức làm nước sốt ướp đồ nướng đa năng. Và các bạn có thể là làm cái nước sốt này để mình dùng cho các món nướng muối ớt mà các bạn yêu thích. Và kể cả là các món như là hải sản thì các bạn cũng có thể là dùng được cái nước sốt này. Bây giờ để làm được sốt cho ướp đồ nướng đa năng, các bạn cần chuẩn bị cho mình các nguyên liệu bao gồm: đầu tiên thì ở đây mình có là 150g hành tím, 150g tỏi, 50g ớt sừng. Bạn nào mà ăn cay được thì các bạn thay thế bằng ớt hiểm nha. Rồi tiếp theo nữa, ở đây là 75g hạt nêm, 150g bột ngọt. Rồi đây là dầu màu điều. Đây là 25g ớt khô có hạt. Trường hợp mà các bạn ăn cay giỏi, các bạn cũng có thể là tăng cái lượng ớt khô này lên. 25g nước mắm ngon, 25g muối. Ở đây là mình dùng cái muối hột đó các bạn ơi. Rồi cũng như là dầu ăn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt tay vào thực hiện công thức làm nước sốt ướp đồ nướng đa năng này nhé. Rồi chúng ta sẽ đi xay trước những cái hỗn hợp khô như là hành tím nè, cũng như là tỏi, ớt, và bây giờ các bạn sẽ cho hạt nêm vào nè. Do cái cối mình nhỏ, mình sẽ chia ra làm 2 lần xay nha. Giờ cho vào đây một nửa, rồi cho vào đây một nửa bột ngọt, một nửa muối, rồi một nửa ớt khô. Rồi bây giờ mình đi xay nhuyễn. Rồi sau khi mình đã cho từ từ các nguyên liệu vào các bạn, mình ráng xay một lần luôn thì cũng vừa đủ ha. Như vậy là mình đã xay hết tất cả các nguyên liệu luôn rồi các bạn ơi. Trong một lần xay, cho từ từ vào thì nó cũng vừa. Rồi bây giờ mình sẽ trút ra nha. Các bạn nhớ là các bạn phải xay cho nó thật là nhuyễn mịn luôn nha. Càng mịn càng tốt. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho vào đây là 200ml dầu màu điều. Dầu màu điều tức là mình thắng ra từ cái hạt cà ri á các bạn. Hôm nay mình làm cái số lượng nhiều để để dành mình dùng dần luôn nha. Khi nào mình cần á, mình nướng các món ăn, các món nướng muối ớt á, thì mình có là mình lấy ra mình ướp liền, mình nướng liền luôn. Rồi sau khi đã cho 200ml dầu màu điều vào đây, tiếp tục cho vào đây là 150ml dầu ăn. Rồi bây giờ các bạn trộn đều lên. Bình thường á các bạn, mình cũng có thể là cho vào cối, nếu mà cối lớn á, thì các bạn cho dầu và các bạn xay chung luôn với dầu ha. Nhưng mà làm như vậy thì cối của mình nó rất là dễ bị dính cái màu dầu màu điều á. Mình khó rửa lắm, cho nên là mình cứ trộn riêng như thế này cũng được rồi. Rồi cuối cùng cho vào đây 25g nước mắm ngon. Có nhiều bạn là cũng thắc mắc là nước mắm ngon tức có phải là nước mắm mà 50-60 độ đạm tức là nước mắm ngon hay không. Thì riêng cá nhân của mình tìm hiểu thì mình nghĩ là nước mắm mà có cái độ đạm ngon là từ 30 đến 40 là ngon rồi các bạn. Không nhất thiết là mình phải dùng cái nước mắm độ đạm quá cao ha. Rất là vừa luôn các bạn ơi. Rồi đây là nước sốt của mình đó các bạn, mình đã làm từ hồi lúc tối qua nè. Đó, rồi mình cho vô cái hộp như thế này để mình bảo quản trong ngăn mát á. Khi nào mình nướng cá hoặc là nướng gà thì mình sẽ lấy cái sốt này ra. Giờ mình sẽ cho ra một cái chén nha. Tại mình dùng không có hết đó, mình dùng ít thôi. Rồi bây giờ cá chín rồi, giờ mình quét cái sốt này lên. Nhớ là phải chín là mình mới quét nha các bạn. Rồi sau khi các bạn đã quét cái nước sốt đó, ở hai mặt như thế này rồi, các bạn sẽ nướng hai mặt thêm khoảng thời gian là 1 phút nữa các bạn, nhưng mà mình phải chở liên tục nha. Rồi lúc này thì các bạn sẽ rắc thêm cái ớt khô lên nữa là xong rồi đó các bạn. Đây là món cá nướng muối ớt nha. Mình dùng cái sốt ướp đồ nướng
đa năng đó các bạn. Rồi đẹp rồi đó, giờ mình cho ra đĩa thưởng thức thôi. Rồi ha các bạn, như vậy á, là mình đã quét cái nước sốt ướp đồ nướng đa năng. Đây các bạn thấy nè, cá mình nướng lên và mình quét cái nước sốt lên đó, cái màu nó rất là đẹp luôn, cá rất là thơm nha các bạn. Thì đây là cá nướng muối ớt nè, các bạn có thể là thay thế bằng gà nướng muối ớt cũng rất là ngon nha. Đó, thì do mình nướng bằng lửa than á các bạn, cho nên là nó sẽ hơi cháy cháy một chút, nó thơm mùi khói á, rất là ngon. Rồi như vậy là mình đã hoàn thành xong công thức làm nước sốt ướp đồ nướng đa năng, đặc biệt là có liên quan đến các món nướng muối ớt, ví dụ như là gà nướng muối ớt, vịt nướng muối ớt hoặc là cá nướng muối ớt vân vân. Rất là nhiều món ha, các bạn có thể là dùng cái nước sốt này. Và với cách làm này thì các bạn có thể là mình làm số lượng nhiều giống như thế này, rồi các bạn dùng không hết, các bạn cho vào trong keo hũ thủy tinh, các bạn đậy kín và bảo quản ở trong ngăn mát của tủ lạnh. Các bạn có thể là dùng được đến cả tháng vẫn không lo nó bị hư nha. Đó, cái liều lượng như thế này rất là vừa luôn. Nó sốt của mình nè, rất là ngon ha các bạn, màu rất là đẹp luôn. Rồi bây giờ mình sẽ cho vào keo hũ. Hôm nào mà mình có thời gian á, mình sẽ nướng một món ăn có liên quan đến cái nước sốt này để các bạn có thể là quan sát rõ hơn, cũng như là biết được là món ăn nó có màu sắc cũng như là nó ngon như thế nào ha. Bây giờ thì trời cũng đã chiều tối rồi, cho nên mình sẽ bảo quản nha các bạn.